cảm thấy cuộc sống này quá nặng nề. Những muộn phiền cứ bám riết lấy tâm hồn. Những chuyện cũ chẳng thể quên, những tổn thương chẳng thể nguôi ngoai. Dường như càng nắm chặt, ta càng khổ đau, càng níu giữ lòng càng nặng trĩu. Nhưng bạn có biết không, mọi khổ đau trong đời đều bắt nguồn từ sự chấp trước. Chúng ta khổ vì những điều đã qua mà không thể thay đổi, khổ vì những điều chưa đến mà cứ mãi lo lắng. Nhưng liệu có đáng không khi ta cứ tự trói buộc mình trong những gánh nặng không cần thiết? Phật dạy buông xuống vạn sự, lòng nhẹ như mây. Khi ta biết buông bỏ, ta sẽ thấy lòng mình an nhiên hơn, cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Không phải vì mọi chuyện đều tốt đẹp, mà vì tâm ta không còn bị ràng buộc bởi những thứ vốn không thuộc về mình. Vậy làm thế nào để buông bỏ? Làm sao để giải thoát tâm khỏi phiền muộn? Làm sao để có một cuộc đời bình an giữa những sóng gió bủa vây? Video này sẽ giúp bạn tìm ra câu trả lời. Hãy cùng nhau học cách buông bỏ để xóa sạch mọi khổ đau, tìm về sự bình yên thật sự trong tâm hồn. Bạn đã sẵn sàng để đặt xuống gánh nặng và bước đi nhẹ nhàng hơn chưa? Nếu có, hãy xem hết video này, vì có thể đây chính là lời nhắn nhủ mà bạn đang cần nhất lúc này. Có một câu chuyện kể rằng, một người đàn ông nọ vác trên lưng một túi đá nặng nề, đi mãi mà chẳng thể tìm thấy niềm vui. Mỗi ngày ông lại nhặt thêm một hòn đá và đặt vào túi. Một viên đá là nỗi hận với người từng làm tổn thương mình. Một viên đá là những ân oán cũ chẳng thể nguôi ngoai. Một viên đá là nỗi tiếc nuối về quá khứ. Một viên khác lại là lo lắng cho tương lai. Túi đá cứ nặng dần theo năm tháng, đến một ngày ông gục xuống, không thể bước tiếp. Lúc ấy, một bậc trí giả đi ngang nhìn ông và hỏi: tại sao ông không đặt túi đá ấy xuống? Người đàn ông giật mình. Đúng vậy, có ai bắt ông phải vác nó đâu. Chính ông là người tự ôm lấy tất cả, tự làm mình khổ đau. Nhưng bao năm qua, ông đã quen với gánh nặng ấy, đến mức chưa từng nghĩ đến chuyện buông bỏ. Chúng ta cũng vậy. Mỗi người đều đang mang trên vai một túi đá vô hình. Đó là những giận hờn, những sân si, những tổn thương và những điều đã qua mà ta không cam lòng quên đi. Nhưng có bao giờ ta tự hỏi, liệu cứ ôm mãi những điều ấy, cuộc đời ta có hạnh phúc hơn không? Cuộc sống vốn dĩ đã đầy những thử thách, vậy mà con người lại tự chất thêm những gánh nặng không cần thiết. Chúng ta oán giận một ai đó, để rồi mỗi lần nhớ về họ, ta lại tự làm tổn thương chính mình. Chúng ta tiếc nuối quá khứ, nhưng dù có tiếc đến đâu, ta cũng không thể quay ngược thời gian. Chúng ta lo lắng tương lai, nhưng dù có lo đến đâu, ta cũng không thể kiểm soát được mọi thứ sẽ xảy ra. Vậy tại sao ta cứ để những điều đó chi phối tâm trí mình? Người xưa có câu: oán hận người khác chẳng khác nào uống thuốc độc mà mong người kia chết. Khi ta ôm hận trong lòng, ta chỉ đang làm đau chính mình. Khi ta sống mãi trong quá khứ hoặc quá lo lắng cho tương lai, ta đang bỏ quên hiện tại. Và nếu hiện tại chẳng có niềm vui, thì liệu tương lai có gì để mà hy vọng? Có một người phụ nữ từng đau khổ suốt nhiều năm vì người chồng phản bội. Cô không thể tha thứ, cũng không thể quên. Mỗi ngày cô sống trong dằn vặt, tự hỏi tại sao mình phải chịu đau đớn như vậy. Cho đến một ngày cô nhận ra, người làm cô tổn thương đã đi mất từ lâu, nhưng kẻ đang làm cô đau khổ lại chính là bản thân cô. Chính cô đã không chịu buông bỏ, không chịu tha thứ để bản thân được bình yên. Nếu ta cứ mãi ôm những nỗi đau, thì ai mới là người chịu khổ? Nhiều người nghĩ rằng buông bỏ là hèn nhát, là từ bỏ, là đầu hàng. Nhưng thật ra buông bỏ không phải là yếu đuối, mà là một dạng trí tuệ. Buông bỏ là biết chọn điều gì đáng giữ, điều gì nên quên. Buông bỏ là tự giải phóng mình khỏi những gánh nặng không đáng có, để sống một cuộc đời nhẹ nhàng hơn, tự do hơn. Một cốc nước đầy cặn bẩn, dù có cố chấp giữ lấy, cũng không bao giờ trở thành nước trong. Muốn có một ly nước tinh khiết, chỉ có cách đổ đi nước cũ, rửa sạch ly, rồi rót vào dòng nước mới. Tâm hồn ta cũng vậy. Nếu ta cứ giữ mãi những đau khổ, những sân hận, những tiếc nuối, thì làm sao có chỗ cho bình yên và hạnh phúc? Có một vị thiền sư từng nói: hãy tưởng tượng rằng con đang nắm chặt một sợi dây thừng. Nếu con càng kéo căng, tay con càng đau. Nếu con buông tay, nỗi đau sẽ biến mất ngay lập tức. Vậy tại sao ta cứ khư khư giữ lấy sợi dây đau khổ ấy? Buông bỏ không phải là điều có thể làm ngay trong một sớm một chiều. Nhưng nếu ta biết rèn luyện,
dần dần tâm ta sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Mọi chuyện đã xảy ra rồi, dù ta có muốn thay đổi thế nào cũng không thể. Thay vì oán trách, hãy chấp nhận thực tại. Một cánh cửa đóng lại, có thể cánh cửa khác đang mở ra. Tha thứ không phải là vì người khác, mà là vì chính ta. Khi ta buông bỏ hận thù, trái tim ta sẽ nhẹ nhàng hơn. Đừng tiếc nuối quá khứ, cũng đừng quá lo lắng về tương lai. Hãy tập trung vào hiện tại, sống trọn từng phút giây. Đừng giữ quá nhiều thứ không cần thiết, cả vật chất lẫn tinh thần. Một ngôi nhà càng nhiều đồ đạc càng chật chội. Một tâm hồn càng nhiều lo âu càng mệt mỏi. Hãy học cách buông bỏ những thứ không quan trọng. Nếu hôm nay bạn thử đặt túi đá trên vai mình xuống, bạn sẽ thấy điều gì? Nếu bạn buông bỏ những muộn phiền, những lo âu, những sân hận, bạn có cảm thấy nhẹ nhàng hơn không? Có khi nào chúng ta cứ mải mê đi tìm bình yên mà không nhận ra rằng bình yên thực ra chỉ đến khi ta học cách buông bỏ? Liệu cứ ôm mãi những điều ấy, cuộc đời ta có hạnh phúc hơn không? Con người thường có thói quen nắm giữ. Ta giữ chặt quá khứ như một cuốn sách đã sần gáy, nhưng không nỡ khép lại. Giữ những tổn thương như những vết sẹo luôn chạm vào để nhớ về nỗi đau. Giữ những nỗi hận như than hồng trong tay, hy vọng nó làm người khác đau mà không biết rằng chính mình đang bị thiêu đốt. Ta nhớ về một lời nói cay đắng ai đó đã dành cho mình, cứ nhắc đi nhắc lại trong đầu như một bản nhạc u sầu không hồi kết. Ta ôm lấy một nỗi đau cũ, như thể nếu buông ra, nó sẽ không còn là một phần của ta nữa. Ta lo lắng cho ngày mai, dù biết rằng dù có lo đến đâu, ngày mai vẫn đến theo cách của nó. Có một câu chuyện kể rằng, hai nhà sư cùng đi qua một con sông. Trên bờ, một cô gái trẻ đứng bối rối không dám lội nước. Người nhà sư lớn tuổi liền cõng cô gái qua sông, đặt xuống bờ bên kia, rồi tiếp tục lên đường. Nhà sư trẻ đi bên cạnh, cứ mãi bứt rứt trong lòng. Đi suốt một quãng dài, cuối cùng anh không kìm được mà hỏi: "Chúng ta là người tu hành, sao thầy lại cõng một cô gái?" Nhà sư già mỉm cười: "Ta đã đặt cô ấy xuống bên bờ sông từ lâu. Còn con, tại sao vẫn còn mang cô ấy theo?" Đôi khi thứ làm ta đau không phải là những gì đã xảy ra, mà là việc ta không chịu buông. Mỗi khi nghĩ về một chuyện đau lòng trong quá khứ, thử hỏi nỗi đau đó là do vết thương cũ hay do chính ta đang tự sát muối vào tim mình. Phật dạy, buông bỏ không phải là mất đi, mà là để có được thanh thản, giống như một người nắm chặt nắm tay. Càng siết chặt, bàn tay càng mỏi mệt, giống như một con thuyền nhỏ. Nếu mãi chở đầy đá nặng, làm sao có thể trôi nhẹ nhàng trên dòng nước? Nếu cứ mãi giữ những hận thù, những muộn phiền, những lo âu, làm sao tâm ta có thể bình yên? Có những người cả đời không thể tha thứ cho một ai đó, mà không nhận ra rằng người bị tổn thương nhất chính là họ. Có những người cứ mãi tiếc nuối những gì đã mất, để rồi lãng quên những gì họ đang có. Có những người dành cả đời để theo đuổi một tương lai hoàn hảo, mà không biết rằng cuộc sống đang trôi qua từng ngày mà họ chưa từng thực sự sống. Ta có thể giận dữ với một ai đó suốt nhiều năm, nhưng đến một ngày ngoảnh lại, liệu ta có còn nhớ rõ vì sao mình giận họ không? Ta có thể tiếc nuối một tình yêu đã mất, nhưng liệu nỗi tiếc nuối ấy có thể làm người kia quay lại? Ta có thể dành cả đời lo lắng về ngày mai, nhưng liệu ngày mai có thực sự diễn ra như những gì ta tưởng tượng? Nhìn một chiếc lá mùa thu rơi xuống, ta chợt nhận ra cây không giữ lá lại, dòng sông không níu nước trôi qua, mặt trời không lưu luyến hoàng hôn. Vậy tại sao con người lại cứ mãi bám chấp vào những điều không thuộc về mình nữa? Buông bỏ không có nghĩa là lãng quên hay trốn tránh. Buông bỏ là chấp nhận rằng quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, và khoảnh khắc duy nhất ta thực sự có là hiện tại. Nếu cứ giữ mãi một nắm cát trong tay, cát sẽ chảy ra qua từng kẽ ngón tay, mà ta không thể giữ lại được gì. Nhưng nếu ta mở tay ra, cát có thể nằm yên trên lòng bàn tay một cách nhẹ nhàng tự nhiên. Thế nên, hãy thử một lần đặt xuống những gánh nặng trong lòng. Hãy tha thứ để tâm nhẹ hơn. Hãy chấp nhận để lòng bình yên hơn. Hãy để quá khứ ở lại phía sau, và để tương lai đến như một làn gió mát. Nếu hôm nay ta thử buông xuống một chút, liệu ngày mai ta có thấy lòng mình thanh thản hơn không? Con người ai cũng hiểu rằng buông bỏ sẽ giúp tâm nhẹ nhàng hơn. Nhưng khi đối diện với thực tại, ta lại không dễ dàng làm được điều đó. Những chuyện đã cũ vẫn ám ảnh trong tâm trí.
Những vết thương dù đã qua bao năm tháng vẫn nhói đau khi ta vô tình chạm vào. Những ký ức tưởng đã phai nhạt lại sống dậy trong những đêm khuya tĩnh lặng. Tại sao ta vẫn khó buông? Bởi vì tâm chấp trước. Con người có xu hướng bám víu vào những gì đã từng thuộc về mình, dù đó là niềm vui hay nỗi đau. Ta sợ rằng nếu quên đi, những điều ấy sẽ trở nên vô nghĩa. Sợ rằng nếu buông tay, ta sẽ mất đi một phần con người mình. Những tổn thương đã trải qua, ta giữ lại như một vết sẹo để nhắc nhở bản thân rằng đừng để sai lầm lặp lại. Những kỷ niệm đã cũ, ta níu kéo như một trang sách không dám khép lại. Bởi ta sợ rằng khi trang sách đóng lại, tất cả sẽ hóa thành hư vô. Nhưng càng giữ chặt, tâm ta càng nặng nề. Càng ôm lấy quá khứ, hiện tại càng bị lãng quên. Giống như một người cố nắm chặt cát trong tay. Càng siết chặt, cát càng trôi đi. Nhưng nếu ta nhẹ nhàng mở tay, cát sẽ nằm yên đó, giống như một con thuyền chở đầy đá nặng. Nếu không chịu bỏ bớt, làm sao có thể nhẹ nhàng lướt đi trên mặt nước. Có người cả đời không thể tha thứ cho ai đó, nhưng không nhận ra rằng người bị tổn thương nhất chính là bản thân mình. Có người cứ mãi tiếc nuối những điều đã qua, để rồi quên mất rằng họ vẫn còn một hiện tại để sống. Có người luôn lo lắng về tương lai, mà không biết rằng chính sự lo lắng ấy đang đánh cắp đi từng giây phút bình yên trong hiện tại. Phật dạy, buông bỏ không phải là mất đi, mà là để có được thanh thản. Buông bỏ không có nghĩa là quên đi tất cả, cũng không có nghĩa là yếu đuối. Buông bỏ chỉ là học cách chấp nhận rằng mọi thứ trên đời đều vô thường, như nước chảy qua kẽ tay, như mây trôi ngang bầu trời, như lá thu rơi xuống gốc cây. Tất cả đến rồi, đi theo lẽ tự nhiên. Nếu ta cứ cố chấp giữ lại, chẳng khác nào tự trói mình vào một sợi dây vô hình, càng vùng vẫy càng đau đớn. Hãy thử nhìn một dòng sông, nước không níu giữ những gì trôi qua, nó cứ thế chảy về phía trước nhẹ nhàng và thanh thản. Hãy thử nhìn một cơn gió, gió không giữ lại những chiếc lá vàng, nó cuốn chúng đi theo hành trình riêng của chúng. Cuộc sống cũng vậy, khi ta biết chấp nhận những gì đã qua, biết buông bỏ những gì không thuộc về mình, tâm ta sẽ tự nhiên trở nên an lạc. Có những thứ dù ta cố giữ cũng không thể nào níu kéo. Có những người dù ta muốn ở lại cũng không thể nào đi cùng ta mãi mãi. Có những chuyện dù ta dằn vặt bao lâu cũng không thể nào thay đổi. Học cách buông bỏ không phải để đánh mất, mà là để tìm lại chính mình. Không phải để yếu đuối, mà là để mạnh mẽ bước tiếp. Nếu hôm nay ta dám buông một chút, liệu ngày mai ta có thấy lòng mình bình yên hơn không? Vậy làm sao để ta có thể học cách buông bỏ thực sự? Buông bỏ không phải là một hành động diễn ra trong chốc lát, mà là một quá trình rèn luyện tâm thức. Nó giống như một người leo núi, càng lên cao, càng phải bỏ lại những hành lý nặng nề thì mới có thể tiếp tục hành trình. Nếu ta cứ mang theo quá nhiều thứ, đôi chân sẽ chẳng thể nào tiến về phía trước. Nhưng buông bỏ không có nghĩa là vứt bỏ, cũng không có nghĩa là phủ nhận quá khứ hay chối bỏ cảm xúc. Buông bỏ là học cách nhìn nhận mọi việc bằng tâm thế bình thản, là hiểu rằng mọi thứ đến rồi đi theo lẽ tự nhiên. Trước tiên ta cần hiểu rằng mọi sự trên đời đều vô thường. Phật dạy, vạn pháp giai không, duyên khởi duyên diệt. Mọi thứ ta đang có ngày hôm nay đều chỉ là tạm bợ. Từ tiền tài danh vọng đến các mối quan hệ, những gì thuộc về ta cũng sẽ thay đổi hoặc mất đi theo thời gian. Khi hiểu được điều này, ta sẽ không còn bám víu vào những thứ vốn không thể giữ mãi bên mình. Buông bỏ cũng giống như việc thả một chiếc lá rơi xuống dòng sông. Nếu ta cứ cố níu giữ nó, tay ta sẽ mỏi, tâm ta sẽ nặng. Nhưng khi ta nhẹ nhàng thả tay, chiếc lá ấy sẽ trôi theo dòng nước, không mất đi mà chỉ đi về nơi nó thuộc về. Muốn buông bỏ, ta phải tập chấp nhận. Đời người không phải lúc nào cũng thuận lợi. Có những điều xảy ra dù ta không mong muốn. Nhưng thay vì oán trách số phận, hãy học cách đón nhận nó bằng một tâm thế an nhiên. Khi một cánh cửa đóng lại, có thể một cánh cửa khác đang mở ra. Khi ai đó rời xa ta, có thể họ chỉ là một đoạn đường ngắn trong hành trình dài của cuộc đời. Có những điều đã xảy ra thì không thể thay đổi. Có những người đã rời đi thì không thể quay lại. Nhưng nếu ta cứ mãi ôm lấy quá khứ, chẳng khác nào tự nhốt mình trong một căn phòng không có lối thoát.
Một trong những cách buông bỏ hiệu quả nhất chính là tha thứ. Tha thứ cho người đã làm tổn thương ta. Tha thứ cho chính mình vì những lỗi lầm trong quá khứ. Khi ta ôm giữ hận thù, người đau khổ nhất chính là ta. Hận thù giống như cầm một cục than nóng trong tay và chờ đợi người khác bị bỏng. Nhưng cuối cùng, người bị bỏng lại chính là ta. Khi ta học được cách tha thứ, ta sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhõm trong tâm hồn. Tâm thanh thản hay nặng nề không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà nằm ở cách ta nhìn nhận mọi việc. Có người mất đi tất cả nhưng vẫn mỉm cười vì họ biết rằng hạnh phúc không đến từ vật chất. Có người được tất cả nhưng vẫn khổ đau vì tâm họ chưa từng biết đủ đầy. Phật dạy, người không biết đủ dù sống giữa giàu sang cũng như kẻ ăn mày. Khi ta biết đủ, ta sẽ không còn tham luyến. Khi ta biết buông, ta sẽ không còn đau khổ. Hãy tập buông bỏ bằng cách sống trọn vẹn trong hiện tại. Đừng để quá khứ trói buộc, cũng đừng để tương lai khiến ta lo lắng. Hiện tại mới là thứ duy nhất ta thực sự có. Hãy thử dành thời gian mỗi ngày để ngồi tĩnh lặng, hít thở thật sâu và cảm nhận từng khoảnh khắc. Khi ta tập trung vào hiện tại, ta sẽ nhận ra rằng những phiền muộn bấy lâu nay chỉ là những đám mây thoáng qua. Còn bầu trời tâm ta vẫn luôn rộng lớn và trong trẻo. Buông bỏ không phải là một điều dễ dàng, nhưng nó là con đường dẫn đến an lạc. Khi ta dám đặt xuống những gánh nặng trong lòng, ta mới có thể bước đi nhẹ nhàng. Khi ta biết trân trọng từng giây phút hiện tại, ta mới thực sự sống. Nếu hôm nay ta bắt đầu học cách buông một chút, liệu ngày mai tâm ta có thể an yên hơn không? Buông bỏ oán hận không chỉ là một hành động, mà là cả một quá trình chuyển hóa tâm thức. Khi ta ôm giữ sự căm ghét trong lòng, chẳng khác nào tự nhốt mình trong một căn phòng tối, nơi ánh sáng không thể len vào. Ta có thể nghĩ rằng mình đang trừng phạt kẻ đã làm tổn thương ta, nhưng thực tế người chịu khổ lại chính là ta. Có người từng bị bạn thân phản bội, anh ta không thể quên đi nỗi đau ấy, cứ nhắc đi nhắc lại chuyện cũ như một vết thương không bao giờ lành. Mỗi khi nhớ lại, lòng anh lại sôi lên những oán giận. Nhưng rồi một ngày nọ, anh gặp một vị sư già và kể về nỗi đau của mình. Vị sư không nói gì nhiều, chỉ lặng lẽ rót cho anh một ly nước, rồi bỏ vào đó một nhúm muối. Hãy uống thử đi. Vị sư nói. Anh nhấp một ngụm, lập tức nhăn mặt, mặn chát. Vị sư mỉm cười, dẫn anh đến một dòng sông lớn và cũng bỏ vào đó một nắm muối tương tự. Bây giờ con thử nếm nước sông xem. Anh cúi xuống múc nước uống, nước vẫn trong lành, không còn vị mặn nào cả. Vị sư nhìn anh và nói, nỗi đau cũng như muối vậy. Nếu con giữ nó trong lòng chật hẹp, nó sẽ làm con khổ đau. Nhưng nếu con mở rộng tâm mình, giống như dòng sông kia, thì dù nỗi đau có lớn đến đâu, nó cũng chẳng thể làm con đắng cay nữa. Oán hận chẳng khác gì một viên than nóng, ta càng siết chặt trong tay, nó càng thiêu đốt tâm hồn ta. Nhưng nếu ta buông xuống, nỗi đau ấy cũng sẽ theo gió mà bay đi. Phật dạy, giữ lòng oán giận giống như uống thuốc độc rồi mong người khác chết. Nếu ta cứ mãi giữ hận thù trong lòng, ta chỉ tự làm khổ chính mình. Có một câu chuyện khác về hai vị thiền sư cùng đi trên một con đường đầy bùn lầy. Họ gặp một cô gái trẻ, không thể tự mình vượt qua đoạn đường lầy lội. Một vị thiền sư liền bế cô lên và đặt cô xuống chỗ khô ráo, rồi tiếp tục đi. Nhưng vị thiền sư còn lại cứ mãi ấm ức. Đi được một quãng xa liền nói, sao huynh lại bế cô gái ấy? Chúng ta là người tu hành cơ mà. Vị thiền sư kia chỉ cười, ta đã đặt cô ấy xuống từ lâu rồi, còn đệ vẫn còn mang cô ấy trong lòng ư? Hận thù cũng vậy, chuyện cũ đã qua, nhưng nếu ta cứ mãi bận lòng thì chẳng khác nào tự trói mình vào quá khứ. Đời người vốn ngắn ngủi, tại sao lại phí hoài những ngày tháng của mình chỉ để nuôi dưỡng đau thương? Một nhành hoa chỉ có thể bung nở khi nó dám rũ bỏ lớp nụ chật hẹp. Một cánh chim chỉ có thể bay xa khi nó dám rời khỏi tổ. Một tâm hồn chỉ có thể an yên khi nó biết cách buông đi những gánh nặng không đáng giữ. Buông bỏ không có nghĩa là quên đi hay chấp nhận những điều sai trái. Buông bỏ là để lòng mình nhẹ nhàng hơn, là để những ngày tháng phía trước không còn bị vướng bận bởi bóng tối của quá khứ, là để ta có thể mỉm cười mà không còn thấy lòng nặng trĩu. Khi ta biết tha thứ, không phải ta làm ơn cho người khác, mà là ta đang tự cứu rỗi chính mình.
Nếu hôm nay ta buông xuống một chút oán giận, có thể ngày mai ta sẽ thấy bầu trời trong xanh hơn. Có thể bạn đã từng bị ai đó phản bội, bị tổn thương bởi lời nói hay hành động của một người thân thiết. Có thể bạn đã dành quá nhiều thời gian để nghĩ về sự bất công mà mình phải chịu, để nhớ lại những khoảnh khắc đau lòng ấy và tự hỏi, tại sao người đó lại đối xử với mình như vậy? Bạn có đang giữ trong lòng một nỗi oán hận mà chưa từng nghĩ đến việc buông xuống không? Đôi khi ta tưởng rằng giữ lấy sự oán giận sẽ giúp ta mạnh mẽ hơn, sẽ khiến người kia phải hối hận. Nhưng sự thật là càng nắm chặt, ta càng thấy lòng mình nặng nề, giống như ôm một viên than nóng mà nghĩ rằng nó sẽ làm bỏng người khác. Nhưng thực chất chỉ có chính ta là người đau đớn. Phật dạy, những ai ôm giữ hận thù cũng giống như người cầm ngọn đuốc cháy rực mà đi ngược gió, chính họ sẽ bị thiêu rụi trước tiên. Hận thù không bao giờ làm cho quá khứ thay đổi. Nó chỉ khiến hiện tại trở nên cay đắng và khiến tương lai ngập tràn bóng tối. Có một câu chuyện kể rằng một người đàn ông luôn oán trách người bạn cũ đã phản bội mình. Ngày qua ngày, anh ta cứ lặp đi lặp lại câu chuyện cũ, kể với bất kỳ ai chịu lắng nghe. Một ngày nọ, có người hỏi anh ta, người đó đã làm tổn thương anh bao lâu rồi? Anh đáp, chuyện xảy ra cách đây 10 năm. Người kia lại hỏi, vậy nghĩa là trong 10 năm qua, mỗi ngày anh đều tự làm tổn thương mình thêm một lần nữa? Người đàn ông sững người. Anh chưa bao giờ nghĩ theo cách đó. Anh cứ nghĩ rằng mình đang trừng phạt kẻ phản bội. Nhưng hóa ra chính anh mới là người đã tự giam mình trong đau khổ suốt ngần ấy năm. Chúng ta cũng vậy. Đôi khi ta không buông bỏ, không phải vì không thể, mà vì ta chưa từng thực sự muốn làm điều đó. Ta cứ nghĩ rằng mình cần một lời xin lỗi, một sự công nhận, một sự đền bù từ người khác. Nhưng sự giải thoát không nằm trong tay họ, mà nằm ở chính ta. Hãy tự hỏi mình, liệu sự oán hận này có làm cho cuộc sống của ta tốt đẹp hơn không? Nếu câu trả lời là không, thì tại sao ta lại cứ ôm giữ nó mãi? Buông bỏ không có nghĩa là yếu đuối, mà là chọn cho mình một con đường nhẹ nhàng hơn, là không để quá khứ trói buộc tương lai, là để tâm an nhiên như mặt hồ tĩnh lặng, để ta có thể sống trọn vẹn với những gì thực sự đáng quý trong hiện tại. Vậy có nỗi oán hận nào trong lòng bạn mà hôm nay bạn có thể thử buông xuống không? Chúng ta thường tự làm khổ mình bởi những kỳ vọng quá lớn. Kỳ vọng rằng cuộc đời sẽ luôn êm đềm, rằng những người xung quanh sẽ đối xử với ta theo cách ta mong muốn, rằng mọi thứ sẽ diễn ra như những gì ta đã vẽ ra trong tâm trí. Nhưng cuộc đời vốn vô thường, không có gì mãi mãi bất biến. Người ta vẫn nói, hy vọng càng lớn, thất vọng càng sâu. Chính vì ta mong đợi quá nhiều, nên khi thực tế không như ý, ta dễ dàng rơi vào thất vọng, chán nản, thậm chí đau khổ. Có một người mỗi ngày đều đi chợ mua cá. Ông ta luôn chọn người bán cá quen thuộc, vì tin rằng chỉ có người đó mới bán cá tươi và đúng ý ông. Một ngày nọ, người bán cá đóng cửa hàng. Ông ta tức giận trách móc, thậm chí còn cho rằng cả ngày hôm đó của mình đã trở nên tồi tệ. Nhưng sự thật là trên khu chợ ấy có biết bao nhiêu hàng cá khác. Chỉ là ông ta đã cố chấp đặt kỳ vọng duy nhất vào một người. Nếu ông có thể chấp nhận sự thay đổi, ông đã có thể vui vẻ đi tìm một hàng cá khác mà không cần buồn bã. Chúng ta cũng giống như vậy. Ta đặt quá nhiều kỳ vọng vào một người nào đó, một điều gì đó, một kết quả nào đó, rồi để cảm xúc của mình phụ thuộc hoàn toàn vào nó. Ta mong trời luôn nắng đẹp, nhưng trời có lúc phải mưa. Ta mong ai đó luôn yêu thương mình như ta mong muốn, nhưng họ cũng có suy nghĩ và cảm xúc riêng. Ta mong công việc lúc nào cũng thuận lợi, nhưng đời không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Càng mong đợi sự hoàn hảo, ta càng dễ thất vọng khi sự thật không giống như những gì ta nghĩ. Phật dạy, tâm an nhiên thì cảnh nào cũng đẹp, tâm loạn động thì cảnh nào cũng u sầu. Hạnh phúc không nằm ở việc mọi thứ phải diễn ra như ý muốn, mà nằm ở việc ta có thể chấp nhận những gì xảy đến hay không. Nếu một ngày trời đổ mưa, ta sẽ buồn bã vì trời không nắng, hay ta sẽ học cách tận hưởng tiếng mưa rơi. Nếu một người không đối xử với ta tốt như ta mong đợi, ta sẽ trách móc và đau khổ, hay ta sẽ học cách buông bỏ để lòng thanh thản hơn. Nếu một kế hoạch không thành công,
ta sẽ đắm chìm trong thất vọng, hay ta sẽ tìm cách bước tiếp với những cơ hội khác. Buông bỏ kỳ vọng không có nghĩa là sống không mục đích hay không. Còn hy vọng, nó chỉ đơn giản là hiểu rằng không ai và không điều gì có thể hoàn hảo theo cách ta muốn. Mọi chuyện xảy ra trên đời đều có lý do. Có những thứ đến để dạy ta bài học, có những thứ rời đi để nhường chỗ cho điều mới tốt đẹp hơn. Người biết buông bỏ sẽ không đau khổ vì những điều không thể kiểm soát. Họ không để cảm xúc của mình bị phụ thuộc vào một ai hay một điều gì đó. Họ có thể bình thản đón nhận sự thay đổi, có thể mỉm cười ngay cả khi đời không như ý. Hạnh phúc không nằm ở việc có tất cả, mà nằm ở việc biết đủ. Một người có thể sống trong cung điện xa hoa nhưng vẫn cảm thấy thiếu thốn nếu lúc nào cũng đòi hỏi nhiều hơn. Nhưng một người có thể sống giản dị mà luôn cảm thấy đủ đầy nếu biết trân trọng những gì mình đang có. Khi buông bỏ những kỳ vọng không thực tế, tâm ta sẽ nhẹ nhàng hơn. Khi học cách chấp nhận, cuộc đời sẽ bớt khổ đau. Ta không cần thế giới phải đổi thay theo ý mình, chỉ cần tự thay đổi cách nhìn nhận. Ta sẽ thấy cuộc đời vốn dĩ đã đủ trọn vẹn. Mỗi người trong chúng ta đều có những mong cầu nhất định trong cuộc sống. Có thể là một tình yêu trọn vẹn, một sự nghiệp thành công, một gia đình hạnh phúc, một điều gì đó phải diễn ra theo ý mình. Nhưng đôi khi chính những mong cầu ấy lại trở thành gánh nặng, khiến ta không thể sống an nhiên. Có bao giờ bạn mong đợi một ai đó sẽ luôn yêu thương mình theo cách mà mình mong muốn, để rồi khi họ không làm vậy, bạn cảm thấy tổn thương? Có bao giờ bạn đặt hết hy vọng vào một kế hoạch nào đó, để rồi khi nó không thành, bạn rơi vào tuyệt vọng? Có bao giờ bạn khao khát một cuộc sống hoàn hảo, không có sai lầm hay mất mát, để rồi khi thực tế không như thế, bạn cảm thấy bất lực? Mong cầu quá mức cũng giống như việc nắm chặt một sợi dây. Ban đầu ta nghĩ rằng mình có thể kiểm soát được, nhưng càng nắm chặt, tay ta càng đau. Đến một lúc nào đó, nếu ta không chịu buông, chính ta sẽ là người chịu tổn thương nhiều nhất. Phật dạy, mọi đau khổ của con người đều xuất phát từ tâm bám víu. Khi ta bám víu vào một điều gì đó quá chặt, ta vô tình trói buộc chính mình. Khi ta không đạt được điều mình mong muốn, ta sinh ra oán giận, đau khổ, trách móc. Nhưng cuộc đời này không phải lúc nào cũng theo ý ta. Có những thứ ta càng cố giữ, nó lại càng rời xa. Có những người ta càng cố níu kéo, họ lại càng không thuộc về ta. Hãy thử buông lỏng tâm mình một chút. Hãy thử chấp nhận rằng không phải điều gì ta muốn cũng sẽ trở thành hiện thực. Hãy thử tin rằng đôi khi những mất mát cũng là một phần của cuộc sống. Và đôi khi điều không đến với ta lại là điều tốt đẹp hơn mà ta chưa nhìn thấy. Bạn có đang mong cầu một điều gì đó đến mức khiến bản thân đau khổ không? Nếu có, hãy tự hỏi mình, điều đó có thực sự đáng để đánh đổi sự bình yên trong tâm không? Nếu không đáng, vậy tại sao không thử buông xuống một chút để lòng nhẹ nhàng hơn? Có những người dành cả đời để tiếc nuối về quá khứ, như thể họ đang cố gắng nhặt lại những mảnh vỡ của một chiếc ly đã rơi. Họ không ngừng tự hỏi, nếu ngày đó mình quyết định khác đi thì sao? Nếu mình không bỏ lỡ cơ hội ấy thì cuộc sống đã tốt hơn rồi. Nhưng quá khứ không thể thay đổi, giống như chiếc ly đã vỡ. Dù có hàn gắn thế nào cũng không thể trở lại nguyên vẹn. Điều duy nhất ta có thể làm là chấp nhận và tiếp tục sống. Phật dạy, quá khứ đã qua, tương lai thì chưa đến. Chỉ có giây phút hiện tại là đáng quý. Nhưng con người lại thường quên mất điều này. Ta sống trong những ký ức cũ, trong những tiếc nuối không dứt. Ta ôm lấy những điều đã qua như thể chúng vẫn còn có thể thay đổi. Nhưng càng nắm giữ, càng dằn vặt, ta chỉ càng tự làm khổ mình. Nếu bạn cảm thấy video này mang lại cho bạn những phút giây ý nghĩa, nếu những lời chia sẻ trong video đã chạm đến trái tim bạn và giúp bạn tìm thấy sự bình yên giữa cuộc sống bộn bề, hãy dành một chút thời gian để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của mình. Mỗi cảm nhận của bạn không chỉ là sự động viên quý giá dành cho chúng tôi, mà còn có thể trở thành một nguồn cảm hứng giúp những người khác tìm thấy ánh sáng trong những ngày u tối. Đừng quên nhấn thích nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, bởi một lượt thích của bạn có thể giúp video đến được với nhiều người hơn. Và nếu bạn muốn tiếp đồng hành cùng những câu chuyện ý nghĩa,
những bài học sâu sắc, những triết lý giúp tâm an lòng tĩnh. Hãy nhấn đăng ký kênh ngay hôm nay. Cùng nhau, chúng ta có thể lan tỏa những điều tốt đẹp, giúp nhau tìm thấy sự nhẹ nhàng trong tâm hồn và sống một cuộc đời bình yên hơn.